Người vợ đi làm xa kiếm tiền nuôi gia đình, nhưng bố mẹ chồng lại bận rộn chăm sóc tiểu tam sinh con. Gia đình nhà mẹ đẻ kéo đến điên cuồng đập phá, đốt cháy nhà chồng. Đừng làm nữa, đây đều là đồ của nhà cô cả. Đừng manh động, bình tĩnh nào. Đừng đập nữa, đừng đập nữa. Này thì đừng đập, tôi đập nát cái nhà này, đập nát thằng chồng bội bạc. Người vợ một tay quật ngã cả nhà chồng xuống đất, khiến bố chồng sợ hãi khóc lóc quỳ xin tha thứ. Hiện trường đập phá ngập trong khói lửa mịt mù, là tiếng khóc than, cãi vã xé lòng của hai gia đình. Vở kịch bi thảm khiến người ta xót xa cảm thán. Cư dân mạng thẳng thắn khen ngợi cái kết thật sảng khoái. Người phụ nữ 28 tuổi dáng người uyển chuyển, khí chất nổi bật. Cô ấy tên là Lữ Diễm. Lý do khiến cô ấy điên cuồng đập phá căn phòng cưới do chính tay cô bài trí là vì vài ngày trước, khi đang làm việc ở nơi xa, cô bất ngờ nhận được đơn ly hôn từ chồng cùng với 2 bức ảnh bí ẩn do chị họ gửi đến. Một bức ảnh cho thấy mẹ chồng đang chăm sóc một sản phụ trong bệnh viện. Bức ảnh còn lại là một đứa trẻ sơ sinh trông giống hệt chồng cô. Tin này như sét đánh ngang tai đối với Lữ Diễm. Trong thời gian cô rời nhà đi làm xa, cô không biết mình đã làm gì sai. Rốt cuộc trong nhà đã xảy ra chuyện gì? Tại sao chồng cô đột nhiên đệ đơn ly hôn? Nhìn thấy sản phụ và đứa trẻ trong ảnh, Lữ Diễm không khỏi liên tưởng, liệu việc chồng đệ đơn ly hôn có liên quan đến người phụ nữ lạ mặt trong ảnh? Nghĩ đến việc mình vất vả kiếm tiền nuôi gia đình ở ngoài, trong khi chồng bận rộn sinh con với người phụ nữ khác, mẹ chồng còn đi chăm sóc người phụ nữ đó trong lúc ở cữ. Lưu Diễm càng nghĩ càng tức giận, nhất định phải làm cho ra lẽ. Vì thế, cô lập tức bắt xe về nhà chồng qua đêm. Tuy nhiên, lúc này chồng cô không có nhà. Thấy Lưu Diễm dẫn theo phóng viên bất ngờ đến nhà, mẹ chồng lúng túng, trông đầy tâm sự. Tại sao lại đi chăm sóc sản phụ trong ảnh? Người phụ nữ đó rốt cuộc là ai? Đứa trẻ bên cạnh có phải là con của chồng cô không? Trước những câu hỏi dồn dập của con dâu Lưu Diễm, mẹ chồng giải thích rằng bà thấy sản phụ đó đáng thương, vì lòng trắc ẩn nên mới đến bệnh viện chăm sóc. Còn về đứa trẻ trong ảnh, mẹ chồng lảng tránh, không muốn trả lời thẳng thắn. Sao mẹ không nói con dâu của mẹ đáng thương? Nói con đáng thương đi. Chỉ nói người phụ nữ khác đáng thương. Mẹ đã chăm sóc cả 2 con dâu, con biết không? Mẹ đã chăm sóc cả 2 rồi, con biết không? Bà ấy nói bà cũng đã chăm sóc con dâu này. Ý bà là bà có 2 con dâu. Nhưng như thế là không thể nào, điều đó là bất hợp pháp và cũng trái với đạo đức. Mẹ chồng buột miệng nói về 2 con dâu của bà, khiến mọi người kinh ngạc. Cảm xúc của Lữ Diễm càng thêm kích động. Con của tôi không quản nổi nữa. Người ta nói thế đấy. Đứa cháu nội đó ba không cần nữa sao? Tôi không cần nó nữa. Mẹ nói không cần cháu nội sao? Tôi nói không cần mà cô lại không tin. Tôi còn biết làm sao bây giờ. Nếu mẹ không cần, sao mẹ lại đến bệnh viện chăm sóc? Mẹ đã đến bệnh viện chăm sóc, nên nào cũng ở đó canh giữ. Mẹ biết không? Không chịu nổi những câu hỏi liên tiếp của Lữ Diễm và phóng viên, cuối cùng mẹ chồng cũng thừa nhận đứa trẻ trong ảnh là cháu nội ruột của bà. Bà thẳng thắn nói rằng con trai đã phản bội gia đình. Vợ chồng bà trước đó không hề hay biết. Khi con trai dẫn người phụ nữ đó về nhà, cô ta đã sắp sinh con. Dù việc này trái với đạo đức và lương tâm, nhưng đứa trẻ dù sao cũng là hậu duệ của nhà họ Triệu. Cuối cùng, họ không thể bỏ mặc. Lời của mẹ chồng xác nhận suy đoán của Lữ Diễm. Khiến cô đau lòng là cả nhà chồng đều biết chuyện này. Thậm chí đến khi đứa trẻ ra đời, họ vẫn tiếp tục che giấu. Trước sự phản bội của con trai, mẹ chồng né tránh trách móc, không một lời chỉ trích, mà cố tình chuyển chủ đề, nói rằng chỉ cần Lữ Diễm chịu quay về, cô vẫn là con dâu tốt của nhà họ Triệu. Những lời này khiến Lữ Diễm cực kỳ chán ghét. Cô quay người giận dữ bước lên lầu. Tuy nhiên, Lữ Diễm kinh ngạc phát hiện bức ảnh cưới treo trên tường bao năm nay bỗng biến mất, chỉ còn lại một khung ảnh trống rỗng. Liệu có phải chồng cô đã sớm lên kế hoạch chấm dứt hôn nhân? Tại sao chứ? Hồi đó hai người cãi nhau hay có chuyện gì à? Muốn nói với người khác rằng anh ta chưa từng kết hôn sao? Chẳng có con cái gì sao? Chỉ muốn lừa gạt một cô gái khác thôi sao? Nên mới tháo bức ảnh xuống để lấy lòng người phụ nữ khác. Chồng cô đã tốn không ít tâm tư, xóa sạch mọi dấu vết của cuộc hôn nhân, nhìn căn phòng cưới từng chung sống. Những lời hứa và kỷ niệm ngọt ngào ngày nào, giờ đây hóa thành nỗi hận vô tận với sự phản bội của chồng. Lưu Diễm tức giận đến cùng cực, cô điên cuồng trút bỏ cơn giận và sự bất cam trong lòng. Đừng làm nữa, đây đều là đồ của nhà cô. Kết hôn 5 năm, trải qua bao khó khăn gian khổ. Mẹ của Lữ Diễm nghĩ đến con gái đã hy sinh quá nhiều cho gia đình, nhưng đổi lại là sự phản bội tàn nhẫn của con rể. Thương con gái, người mẹ hoàn toàn mất kiểm soát. Bà giận dữ vung cây búa sắt, đập phá mọi thứ trước mắt. Nhà cửa tan hoang. Cha của Lữ Diễm không ngừng ném chăn đệm xuống dưới lầu. Lưu Diễm tự tay châm lửa đốt đống chăn đệm cưới. Ngọn lửa rừng rực không chỉ thiêu đốt quần áo, mà còn thiêu rụi tình yêu đã chết của cô. Hôn nhân chung thủy giờ hóa thành tro tàn.
Lưu Diễm chẳng còn gì để lưu luyến. Nhưng bên cạnh, mẹ cô quỳ xuống khóc đến khản giọng, hối hận vô cùng khi gả con gái vào gia đình này. Nhìn ngọn lửa bùng cháy trong nhà, bố chồng vội vã chạy về. Nhìn căn nhà cả đời vất vả xây dựng sắp bị hủy hoại, bố chồng quỳ xuống khóc lóc xé lòng xin tha thứ. Kẻ đầu sỏ gây ra cảnh tượng bi thảm này chính là người chồng Triệu Đồng Vũ. Thế là phóng viên gọi điện cho Triệu Đồng Vũ. Sau khi biết gia đình Lữ Diễm đập phá và phóng hỏa, Triệu Đồng Vũ chửi bới om sòm. Dù thừa nhận việc phản bội gia đình là lỗi của mình, nhưng dù phóng viên khuyên can thế nào, Triệu Đồng Vũ vẫn không chịu xuất hiện giải quyết. Con nói rằng bố mẹ anh ta sẽ xử lý mọi chuyện. Trước thái độ lạnh lùng vô tình của Triệu Đồng Vũ, phóng viên không khỏi muốn hỏi về hành trình tình cảm của Lữ Diễm và Triệu Đồng Vũ. Lưu Diễm kể với phóng viên, cô và Triệu Đồng Vũ là thanh mai trúc mã từ nhỏ. Dù hôn nhân là do cha mẹ sắp đặt, nhưng hai người vẫn có nền tảng tình cảm sâu sắc. Trong 5 năm kết hôn, họ có một cô con gái đáng yêu 5 tuổi. Dù sau hôn nhân đôi lúc có cãi vã nhỏ, nhưng cuộc sống vẫn khá bình yên. Chỉ là sau 2 năm kết hôn, để cuộc sống gia đình khấm khá hơn, hai vợ chồng đều đi làm xa, dần dần ít gặp nhau hơn. Không ngờ chồng cô lại nhân cơ hội sinh con với người khác. Mỗi khi nghĩ đến cô con gái 5 tuổi, Lưu Diễm không kìm được nước mắt. Con gái từ nhỏ đã ít được hưởng sự ấm áp gia đình. Dù hiểu chuyện, nhưng con vẫn chưa biết gia đình đã tan vỡ. Vậy mà giờ đây chồng cô vẫn lẩn tránh không gặp. Liệu có phải anh ta đang ở bên Tiểu Tam? Chẳng lẽ chồng cô thật sự định bỏ rơi gia đình để cao chạy xa bay cùng Tiểu Tam? Không cam lòng, Lưu Diễm không muốn mọi chuyện kết thúc trong mập mờ. Cô quyết tâm tìm chồng và Tiểu Tam để hỏi cho rõ. Sau bao khó khăn tìm kiếm, Lưu Diễm cuối cùng cũng biết được bệnh viện nơi Tiểu Tam sinh con. Cô dẫn phóng viên và những người khác vào phòng bệnh. Khi cửa mở ra, cả căn phòng tràn ngập trong vẻ căng thẳng và nghiêm túc. Chỉ có bố mẹ chồng bên giường bệnh. Mẹ chồng ôm chặt một bé trai sơ sinh trong tay. Trước những câu hỏi của mọi người, lúc này mẹ chồng vừa che chắn cho sản phụ và đứa trẻ, vừa thừa nhận đứa bé trai trong tay là cháu nội ruột của bà. Đến lúc này, nhìn mẹ chồng vẫn ra sức bảo vệ Tiểu Tam và đứa trẻ, trái tim đau đớn của Lưu Diễm lại bị đâm thêm một nhát. Cô gào lên chất vấn mẹ chồng. Mẹ vẫn còn che chắn cho cô ta sao? Mẹ coi con là gì? Ai mới là con dâu của mẹ? Ai mới là con dâu của mẹ? Trước những lời gay gắt của Lữ Diễm, bố mẹ chồng nhất thời câm lặng. Thấy Lữ Diễm quá kích động, chị họ của Lữ Diễm nổi giận, trực tiếp lao vào đánh Tiểu Tam. Phải dạy cho cô ta một bài học. Cô ta thật không biết xấu hổ. Cô ta chính là Tiểu Tam. Không biết xấu hổ. Cả phòng bệnh tranh cãi kịch liệt, suýt biến thành hiện trường đánh nhau. May nhờ phóng viên và những người khác kịp thời can ngăn, tình hình mới tạm ổn định. Người sản phụ luôn im lặng trên giường bệnh trở thành tâm điểm tranh cãi của cả căn phòng. Để làm rõ sự thật và giải quyết vấn đề, nhờ sự hòa giải của phóng viên, Lưu Diễm cố gắng bình tĩnh nói chuyện với sản phụ. Cô hỏi sản phụ, có biết Triệu Đồng Vũ đã có gia đình không? Con gái của anh ta đã 5 tuổi, tại sao còn muốn ở bên chồng của người khác? Thậm chí còn sinh một đứa con. Rốt cuộc là vì mục đích hay suy nghĩ gì? Người phụ nữ 25 tuổi bị gọi là Tiểu Tam này tên là Tôn Ngọc Phân. Vừa mới sinh mổ, cô ấy trông vô cùng yếu ớt. Đối mặt với những lời chỉ trích và chất vấn từ gia đình Lữ Diễm, Tôn Ngọc Phân cuối cùng cũng lên tiếng, kể về chuyện tình cảm của cô và Triệu Đồng Vũ. Khi mới quen anh ta, chúng tôi chỉ vui chơi cùng nhau. Anh ta nói chỉ muốn tìm một người bạn gái, nhưng không nhắc gì đến chuyện đã kết hôn. Anh ta nói chỉ muốn tìm một người bạn gái thôi sao? Không, ý là anh ta có bạn gái nhưng chưa kết hôn. Sau đó tôi dần dần yêu anh ta. Khi đến nhà anh ta, tôi không thấy phòng cưới của hai người, cũng không thấy bất kỳ dấu vết nào của gia đình chị. Tất cả ảnh cưới đều đã bị cất đi. Không có cảm giác của một gia đình đã kết hôn. Đúng không? Tôi cũng đã xác nhận, nên nghĩ rằng anh ta chưa có vợ. Tôn Ngọc Phân từ quê lên thành phố làm việc. Cuộc sống khó khăn và cô đơn khiến cô khao khát có được một tình yêu chân thành và một gia đình trọn vẹn. Triệu Đồng Vũ là người đầu tiên cô muốn kết hôn cùng. Cô theo Triệu Đồng Vũ về quê nhà. Sau khi xác nhận anh ta chưa kết hôn, hai người ở bên nhau được 1 năm. Tôn Ngọc Phân mang thai. Cô hào hứng báo tin mang thai cho Triệu Đồng Vũ. Nhưng lúc này, Triệu Đồng Vũ tiết lộ sự thật rằng anh ta đã có vợ. Tin này như sét đánh ngang tai khiến cô hoảng loạn. Giữa tình mới và tình cũ, Triệu Đồng Vũ chọn Tôn Ngọc Phân đang mang thai và gửi đơn ly hôn cho vợ là Lữ Diễm. Tôn Ngọc Phân coi Triệu Đồng Vũ là chỗ dựa duy nhất của mình. Cô cũng không bỏ đứa con trong bụng. Vì thế, trong mâu thuẫn giữa khao khát nội tâm và đạo đức xã hội, Tôn Ngọc Phân đã đưa ra lựa chọn sai lầm, quyết định sinh đứa trẻ này. Đứa trẻ đã ra đời. Chị nói một người phụ nữ không thể phá bỏ đứa con, và anh ta thường xuyên nhắc đến chuyện của chị. Tôi không thể nói về chuyện của các người suốt ngày. Nghe những gì các người kể là tôi lập tức rời bỏ anh ấy sao? Vậy thì tôi là hạng đàn bà gì chứ? Nhưng anh ấy có gia đình mà.
Tôi biết, chính vì anh ấy có gia đình, anh ấy đã kể về quá khứ giữa các người. Cô hoàn toàn bị anh ta lừa rồi, bị những lời ngon ngọt của anh ta đánh lừa. Cứ vài ba ngày lại cãi nhau. Tôi nói cho chị biết, chị sẽ rất thiệt thòi sau này. Ở trong gia đình họ, chị sẽ không hạnh phúc đâu. Tôi không nói bậy đâu. Tôi là phụ nữ, tôi nói với chị điều này, chị chắc chắn sẽ rất bất hạnh. Anh ta là người không có trách nhiệm. Tôi đã phá thai 4 lần vì anh ta, mỗi lần đều là chị họ tôi đi cùng. Anh ta chẳng bao giờ xuất hiện. Chị nghĩ xem một người phụ nữ bị tổn thương thế nào. Anh ta đã nộp đơn ly hôn, đúng không? Tháng 4 anh ta đã ở bên chị, rồi mới đến gặp tôi đề nghị ly hôn. Khi đó chị đã mang thai, anh ta mới đến đề nghị ly hôn với tôi. Tại sao trước đó anh ta không đề nghị ly hôn với tôi khi chị mang thai? Chị hãy suy nghĩ xem. Nghe những lời kinh ngạc của Lữ Diễm, Tôn Ngọc Phân đau buồn không kìm được. Lúc này cô mới biết, hóa ra Triệu Đông Vũ đồng thời lừa dối cả hai người phụ nữ. Nếu ngay từ đầu biết sự thật và kiên quyết rời bỏ, chấm dứt mối quan hệ trái đạo đức với Triệu Đông Vũ, thì đã không dẫn đến kết cục đau khổ hôm nay. Tôn Ngọc Phân hối hận khôn nguôi. Cô khao khát gặp Triệu Đông Vũ để hỏi cho rõ, nhưng anh ta như con chim trốn tránh, cứ mãi không chịu xuất hiện. Dù sao con người không thể trốn tránh hiện thực cả đời. Sau nhiều lần liên lạc và hòa giải của phóng viên, Triệu Đông Vũ cuối cùng đồng ý nói chuyện riêng với phóng viên. Không ngờ Triệu Đông Vũ mở lời đã chỉ trích Lữ Diễm không phải là một người phụ nữ tốt. Một người phụ nữ phải giống phụ nữ, đúng không? Không thể bên ngoài là phụ nữ mà bên trong lại như đàn ông. Cô ấy chính là kiểu người như vậy. Nào là nghĩa khí bạn bè, đánh bài, chơi bời quá độ, uống rượu, phát điên, la cà quán bar, đó là sở thích của cô ấy. Một cô gái nên dịu dàng hơn, nhu mì hơn, giữ đạo làm vợ, ở nhà chăm lo gia đình. Triệu Đông Vũ nói với phóng viên, tính cách của vợ quá cực đoan và bướng bỉnh. Cho đến khi gặp Tôn Ngọc Phân dịu dàng, chu đáo, Triệu Đông Vũ nảy sinh tình cảm, nhanh chóng rơi vào lưới tình của cô ấy. Trong lúc bốc đồng đã phản bội gia đình. Dù sao 3 năm nay vợ cũng không ở bên. Hai người đã ở trong trạng thái ly thân lâu dài. Đúng vậy, tôi chỉ mang danh có vợ, chỉ là hữu danh vô thực mà thôi. Tôi như một người đàn ông lang bạt ngoài kia. Vậy nên tôi tìm một người phụ nữ để yêu đương. Cô ấy bất ngờ mang thai. Chẳng lẽ bảo cô ấy phá thai sao? Đứa trẻ đó không được pháp luật bảo vệ sao? Sau này sinh ra rồi sẽ ra sao? Anh phải chịu trách nhiệm với cô ấy, nhưng anh cũng phải chịu trách nhiệm với vợ mình chứ. Anh còn một cô con gái 5 tuổi. Sau khi Tôn Ngọc Phân sinh con trai, Triệu Đông Vũ mới tỉnh ngộ nhận ra mình đã vi phạm pháp luật, cũng không biết làm sao đối mặt với vợ và Tôn Ngọc Phân, nên cứ mãi trốn tránh. Đúng lúc này, phóng viên nhận được cuộc gọi khẩn cấp từ mẹ Lữ Diễm. Tai họa đã xảy ra. Chỉ thấy mẹ Lữ Diễm run rẩy cầm cập, tay cầm một chai thuốc trừ sâu, đau đớn khóc lóc kể với phóng viên. Do không chịu nổi cú sốc lớn và áp lực tinh thần, sáng nay Lữ Diễm đã cố uống thuốc trừ sâu tự tử. May mắn bà kịp thời phát hiện và ngăn cản, mới tránh được bi kịch xảy ra. Nghĩ lại người chồng thanh mài trúc mã từ nhỏ, trong 5 năm hôn nhân, cô ấy luôn tận tụy vì gia đình, nhưng đổi lại là lời chồng nói rằng cô không dịu dàng, không đủ tư cách làm vợ, và sự phản bội, lừa dối tàn nhẫn. Lữ Diễm đau đớn như dao cắt, tuyệt vọng khôn cùng, nhìn con gái thất thần lạc hồn, nước mắt người mẹ hầu như không khô. Đúng lúc này, phóng viên nhận được điện thoại từ Triệu Đông Vũ. Anh ta cuối cùng đồng ý gặp mặt nói chuyện với Lữ Diễm. Lữ Diễm cuối cùng cũng gặp được chồng. Cô vô cùng kích động. Triệu Đông Vũ với thái độ cầu hòa, muốn cứu vãn vợ và gia đình. Vợ ơi, anh sai rồi. Lần này anh thật sự sai rồi. Xin em tha thứ. Tha thứ không phải chuyện một sớm một chiều. Em biết bây giờ anh đang thành khẩn. Làm sao để em tha thứ cho anh? Em nói anh nghe. Giờ em phải làm sao để tha thứ cho anh? Thực sự là xin lỗi của anh bây giờ em hoàn toàn không thể chấp nhận. Nhưng lúc này dù Triệu Đông Vũ xin lỗi chân thành thế nào, chỉ cần Lữ Diễm nghĩ đến Tôn Ngọc Phân và đứa trẻ, cô liền đầy lòng chán ghét và phẫn uất. Đây là nỗi đau mãi mãi không thể xóa nhòa trong lòng cô. Dù Triệu Đông Vũ có cầu xin tha thứ thế nào, Lữ Diễm với trái tim nguội lạnh sẽ không quay đầu. Trước tiên, việc anh ở bên cô ta chắc chắn là sai, nhưng đứa trẻ đã sinh ra, đứa trẻ là vô tội. Anh là cha ruột của đứa trẻ, anh phải chịu trách nhiệm với nó. Anh hiểu, những lời em nói đều đúng. Anh xin lỗi. Nhưng yêu cầu bên phía Tôn Ngọc Phân, nhớ đâu anh không làm được thì sao? Anh là đồ đàn ông tồi. Anh chỉ đang lo cho chính mình thôi à? Đó là việc của anh, tôi không quan tâm. Anh nghĩ giờ anh có thể mặc cả với tôi sao? Nếu cả hai bên đều yêu cầu anh bồi thường, anh đâu thể làm gì được. Trong người anh giờ chẳng còn một xu nào. Hóa ra Triệu Đông Vũ cầu hòa với Lữ Diễm là vì gia đình Tôn Ngọc Phân đòi anh bồi thường. Điều anh lo nhất là phải bồi thường cả hai bên. Bao năm nay Triệu Đông Vũ lêu lổng, chẳng tích lũy được gì, hoàn toàn không đủ sức gánh khoản bồi thường lớn. Triệu Đông Vũ rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan, nhưng Lữ Diễm kiên quyết từ chối hòa giải, cũng không chấp nhận thương lượng với chồng. Cuối cùng cuộc đàm phán giữa hai người thất bại. Dù sao nước đổ khó hốt lại, Lữ Diễm quyết định kiện chồng tội trọng hôn.
Cô chỉ có thể dùng pháp luật để bảo vệ cuộc hôn nhân. Cổ nhân nói một bước sai, hối hận ngàn năm. Trong hôn nhân, đàn ông phải chống lại cám dỗ, phụ nữ phải chịu được cô đơn. Cô đơn không phải cái cớ để bắt chung trong hôn nhân. Trong hôn nhân, đẹp xấu có thể không cân xứng, nghèo giàu có thể không đồng đều, nhưng sự chung thủy phải luôn bình đẳng. Nếu cán cân chung thủy mất cân bằng, hoặc là sống lay lắt trong một ngạt, hoặc là tan vỡ hoàn toàn. Và trong câu chuyện, Triệu Đông Vũ phản bội gia đình, một phút bốc đồng của một người gây ra sự tan vỡ và bất hạnh của một gia đình trọn vẹn, biến thành cuộc tranh chấp giữa ba gia đình, càng gây ra cho người lớn và trẻ nhỏ nỗi đau và bóng tối không thể xóa nhòa suốt đời. Cuối cùng đối mặt với kiện tụng và bồi thường từ cả hai phía, rơi vào cảnh vợ con ly tán, tiền bạc tiêu tan, mang tiếng xấu bất trung bất nghĩa. Anh ta tự đào mồ chôn mình, cuối cùng tự chuốc lấy hậu quả. Hy vọng tất cả chúng ta đều giữ được trái tim chân thành, trung thành với tình yêu, hôn nhân và gia đình, đều có thể có một cuộc hôn nhân hạnh phúc, trọn đời bên nhau. Và câu chuyện hôm nay tạm dừng tại đây. Một câu chuyện hay và mang nhiều ý nghĩa phải không ạ? Như thường lệ, sau khi xem xong câu chuyện trên, các bạn có những suy tư gì, hãy để lại ý kiến của bản thân, để mọi người cùng nhau thảo luận. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.